Thôi. về đây một tí cháu. Cái chỗ đấy để cho đường họ. Đấy con khẩn trương, để về đây. Cắn luôn đi luôn em.
được chưa để đấy là xếp luôn ở đây cho chú nào. Luôn. Vào đây được không? Cho một tí để cho nó khay. Còn còn nhiều. Cân, đây lấy có 3 cân thôi. Em bắt thừa rồi đấy. Đây nặng lắm. Được. Như là quả cay chua ấy nhỉ? Em này đúng quả cay chua. Bao nhiêu một quả 1 cân đấy? Nhưng mà không phải đâu. 10.000 ạ. Bao nhiêu một lấy? Không có tiền lẻ. Đây. Đã thả quá. Cái quả này cũng chín chắn nhỉ? Cái này đều chín được không anh? Chín ạ. Có sao xanh á? Cô muốn lấy làm giống nhưng mà cũng là lấy phải cho nữa. Đấy. Cân này cân bao nhiêu đấy cháu? Cân nào cân này? Cân xong rồi nhá, giả tiền rồi nhá. Cái cân chín thì rồi. Cái bác ngồi lấy cầm cái này. Đấy. Hả? Alo bà ơi. Áo cô đọc bay rồi. Và trứng gà cân đây em ơi. Chủ yếu là giống một cân ạ. Không là cái đồ ngon bà ơi. Mấy quả. Thật. Các quả này hay gì đấy. Ôi ổi nữa hả chị? Con sống một quả có 2 hạt. Cái quả này có nhiều hạt không? Những cái quả tuyệt vời. Là chị lấy đi. Nhặt đi không? Đưa đó. Bao nhiêu cân đấy? 5.000 một cân, 20.000 một cân. Cân nào để ăn cái này nghe. Này lấy mấy cái là ăn đấy của Hào chị đấy. Đây chuột này. Lấy của Hào ra đi, để đây đỏ này này. Của Hào ngon á. 5.000 một cân đó. Đây đây đây. Bao nhiêu? Còn thả mà quả bao nhiêu cái loại này. Cho cái quả như này. Là nó phải cho cái ngon này, cho cái ngon. Đuổi này con đi mà. Ba. Quá quả. Lấy để ăn được chưa ạ? Đây. Ăn đâu? Không ăn được dài ăn nhỉ? Cho nó hết lại. 10.000 ạ. Chắc hơn cây quả. Đấy cũng quả đấy. Mình cho mình toàn là quả trứng này này. Quả này nó phải quả này. Bà nó sống xấu đấy thôi, mày bưởi không không? Chắc là không phải rồi. Không đâu. Em đứng để đếm tiền giả, có tiền giả không? Không ăn được ba. Thấy thêm quả bé về nhà đây, nhà nó buồn đây. Quả 99 to to. Em chưa chứ? Quả nhẹ thôi. Nào non à? Cho đào cho nhé. Đâu? Còn đục luôn đấy, cháu ăn rồi nhé. Nào đi tham nào đi ra. Cháu đào cây nhét xong rồi gấp nhiều lắm. Wow. Nhìn sang ạ. Trứng gà mà. Đầu năm đầu tiên đi quay đi. Chắc đến tuổi ấy.
Từ sáng giờ mới được về 50.000. Vào đi cô. Ba thằng cẩn nó để hai tên luôn. Những quả này em chỉ anh lần biết là cái quả to đùng ở giữa giữa hai quả này, quả này cũng được này, quả này được, cái quả bên cạnh nó xanh hơn này, anh nhìn thấy cái màu nó xanh hơn này, như hai quả này là phệt luôn, nó vàng hơn đấy, quả non là bao giờ nó xanh hơn. Đấy, như hai quả này bác cứ chỉnh. Đấy, quả này anh chỉ vuốt thôi, cứ dễ vuốt mà vàng bắt đầu. Rất phệt luôn quả nữa. Đấy. Ổi nếu mà anh vứt thì cũng là vứt cũng được. Nếu bố cứ vứt đi, con chạy về lấy cái ghế thấp. Anh nhìn vứt cho nhanh. Kênh bây giờ một cái kênh mà xem bất kỳ ở trên đấy đều có một chủ.
cũng như lâu rồi. Cái này với cái quả cao cao quả đấy nó chín rồi mà. Thôi đằng nào chả thế thì đèo mỗi chị về có cái gì một đỏ gà thì đấy. Và nâng cao chất lượng hiệu quả nhanh nhẹn hiệu quả Về đầu tư đề xuất cao cấp chủ trương đầu tư dự án quyết định thời gian bố trí vốn thực hiện dự án nhằm đảm bảo tính chặt chẽ kỷ luật trong quản lý dự án đầu tư công nhưng vẫn làm sổ bảo đảm bệnh viện quận 175 với hạn từ 10 năm tham gia lực lượng này mua ở đây mua ở đây của Hoàng Minh phải đi trong cái vùng này. này thì quay sớm thôi mới bắt đầu hôm nọ về quê thì thấy nó có ấy. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ từ khu vực Hà Nội có mây, có lúc có mưa rào và dông gió nhẹ. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ từ 25 đến 33 độ. Mưa gió tây nam đến tây cấp 3. Nam vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến hai quả chín này đi quế sao đấy? Ngọt lắm. Cái này đang bán này nó có cao cân. Viên nữa. Còn bán 10 rồi, nhưng bán 12 thì 2 là quả nhỏ. Đấy có vẻ đúng không cô? Con quả cứng là cho xem miền tay chị để thôi. Em cứ lấy cái nhặt chị. Mày nhặt đi, để nó cần bấm may. Bỏ con xa xa để nó đỡ vào đấy.
Nó để nó bắn lẻ, nó quay để bắn cho cô kia làm gì? Không, quay mà. Nào có cơ hội bắn thì quay, quay nó bắn càng càng chắc. Đứa chị. Quay nó đứa chị. Mà ta nói này mà đứa. Đây có bán đâu chứ? Không bán đâu, em bán đâu? Không bán đâu. Không bán đâu. Em nhà cô à? Yến ơi yêu chưa? Em chưa. Có em hôm nay em về nhưng mà em được rồi anh thì mà. Đấy là quay nốt con cua. Toàn mua cà hầm muối cho Mày mua cửa hàng bắt bẩn quá à? Cái này mình bảo nếu mà nó già là ngọt dã man luôn. Bà thì nó ăn thịt. Quê đi anh về chưa? Con ra cho hàng đi, thấy hôm kia ra thấy mẹ mày bán hàng. Cứ nghĩ là quên là Em giờ mới nhớ ra. mua 20 năm quả. Bán cái gì? Mua 4 dạng.